Lô lô lên chứ nhỉ? Alo, chào mọi người nha, chào mọi người khỏe kênh của mình nha. Hôm nay thì tiếp tục với Luna 6 Gensin 65. Hôm nay thì làm cốt truyện của bé Linnea nha. Cốt truyện này thế nào? Ok, vào đề luôn. Nghiên cứu đo vẽ bản đồ à? Ngay sự kiện này. Sự kiện có đầu của Vodka với cả đầu của Gen, cái đầu của Aula. Thôi làm sao đi. Đã. Trương Khải dụ điểu. Đây rồi, bay đến nơi lông vũ trở về. Trương Khải dụ điểu bản 1, giải đấu mở màn. Tìm Spren Nanza, cố vấn bí ẩn, hội trưởng hiệp hội nhà mạo hiểm kinh doanh, hội trưởng à? Cậu là Sarin, thị trấn Nasha. Thằng này hội trưởng hội bảo hiểm ở Northcry. Đấy, cái này làm MC trông được hơn đấy nhỉ? Ủy thác đặc biệt à? This land holds nothing but promise. All right then. Next, let's go over some more tips for adventuring in Nodcry. If you found yourself getting hungry in the wild, what are some things you could eat? Đang dạy cho các nhà mạo hiểm mới khác. That's easy. Lacca berries, midsummer berries. There's loads of options. Rồi, Correct. 10 points to you. Xinh ghê nhỉ? Xinh mà trông có vẻ tươi tắn hạnh phúc nhỉ? That must be who Catherine was talking about. Em này không phải Phong nên chắc câu chuyện đã không ai thương hay sao đâu. How knowledgeable can she really be? But there are plenty of places where berries don't grow, right? What should we be looking for in those places? Good question. I'm glad you asked. That's exactly what I wanted to talk about next. Does everyone recognize this mushroom? Em này xinh nhưng mà cái giọng lồng tiếng hay kiểu gì nhỉ? This is Wrong answer. Wrong answer. This here is a brown-capped mushroom. It looks harmless enough, but eating it will... An unsuspecting adventurer once used a handful of these to make a pot of mushroom soup. Next thing you know, he was trying to foxtrot with the wild hunt. Em này có tai yêu nha. Luckily, he was spotted by a fish. That sounds so dangerous. You bet! Adventuring in the wild is... Isn't that a winter... They say that the King of Winter Isley and the King of Midsummer Oak are sworn... Paimon knows the answer to this one! Winter Isley? Huh. At the flagship. Once, when Paimon was eating some yummy food there, Dimyon mentioned that one of the drinks in their roulettes... Who are... it looks like we have an expert attending our Q&A session today. Oh, bring it on! Bring it on! Every adventurer knows to pack a compass and a map before heading into the wilderness. Listen up, everyone! The answer is... Đeo kính nốt. Oh, really? Này, hai trẻ con But đánh nhau I à? hear Mimas Brunner Books sells them too. And at a very... Ha! Paimon's done her research! The boss of that place tries to pass off cheap knockoffs at the... Well said! But even with a high-quality map and compass, the wild can still be a dangerous place. What should you do if you're being chased by a monster you can't fight off? Correct!
Although the Ratniki's main duty is to deal with the wild Em hunt, yêu nhỉ? you can always ask them for help if you run into serious Em mình không trouble. có gì bay. While we're on the Chả có subject, some adventurers have found they can use the nhân vật vết nào territorial nhang cả. nature of radiant Không, beasts này to their về phi công. advantage. Lure a monster into their territory. Final question. This is Các an bạn phải để important nguyên one. liệu dành để Which Roniko place in nữa. Notcry is Làm an Roniko absolute rồi. must visit for travelers from abroad? Oh, that's a tough choice. There's the Frost Moon Enclave. In truth, there's no right answer to this question. But if you ask me, the place most worth visiting is right here, Speranza. Friends. Em này chắc phải yêu đời nhỉ? Why? Simple. Nhiều trẻ This mới was lớn yêu once đời. my home. So this final question was more like a little bit of shameless self-promotion. You can get delicious Notcry hot dogs and Lackaberry Madams. Okay. That's it for today's lecture. Tomorrow, I'll be heading to the Frost Moon Enclave. Được, trang phục cũng được. Trắng hồng kết hợp trắng hồng đỏ cũng được. Thiết kế trang phục thì không có quá gì, không có cái gì quá đặc sắc nhưng mà màu biết kết hợp được. Được. Nhưng mà trên trung bình thì I haven't met many adventurers who can keep up with me. Consider me impressed. Likewise, you really know your stuff. You're everything Paimon would expect Nghe from bạn yêu đấy. an Adventurers Guild advisor. Trông vẻ mê Paimon rồi. Don't get so close. Actually, I was going to. Your little friend is so clever and cute. I love how she flies around too. Có sờ cái Can đây I không? pet her? Whoa, stay back. chạy. Don't be afraid. Giật I'm nhau not như trẻ gonna con. hurt you. Come on, come here. Rồi thôi dừng. Xin hãy quay lại dáng vẻ như lúc nãy dạy học. My name's Linnea. I'm an Linnea. advisor working for the Adventurers Guild. Cố vấn help hiểu. And let me make it up to you. You want something to eat? Here, try some mince. Phew, you gave Paimon a fright. I was fighting to keep a lid on my curiosity during class. Anyway, let's get this back on track. Cứ để Paimon Could trông đáng you yêu tell mà. me your... What? You fished this little cutie out of the sea? Câu từ dưới biển đây nè. Can you tell me where? A visit to that beach is going right to the top. You'd be wasting your time. Paimon is one of a kind. You could sit on Paimon là that đồ rất beach vô for nhị. 100 years, but you'd still come away. Is that right? Ờ, What a pity. thế nhá, từ đầu game bây giờ cũng chẳng ai hỏi Paimon loại gì nhỉ? Hay xuất thân từ đâu, bố mẹ thế nào nhỉ? Paimon almost Trái quan tâm, forgot trái when hỏi we rồi. came here. We were thinking, let Paimon guess. Is that your partner there? Oh. Yep, her name is Lumi. She's my Lumi. trusty assistant. Hip yahoo! Have you two ever ventured north of Notcry? Not yet. Wait, Here's pretty much. There are 6 types of fae commonly found in the tundra. Lumi here is Jack Frost? Hmm, interesting name choice. She doesn't exactly look very frosty. an excellent observation. In fact, the first time I met her, she was wearing this weird cardboard outfit with ugly splotches of paint on it. As if she was trying to disguise herself. I stayed and watched her for a while, and I discovered that some other mean Lumi couldn't fight them. She had nowhere else to go, so she found an old cardboard box, painted it blue, and put it over her head, hoping to blend in with the group. Whenever she was discovered, she'd get beaten up, and the rest of the time she lived in constant fear. Until... What a story! Oh, poor Lumi. As for why Lumi is so different from other Jack Frosts, I'm still looking into that. Hopefully I'll find the answer one day. But either way, we're best friends for life. Nothing can change the special bond between us. Speaking of which, given how long it can take to build a strong bond with another creature, An animal friend Actually, we're kind of spoiled for choice on this one. Awara. Tấm đổ nát quá khứ hướng về với vỏ trứng.
Aguara? What are you doing here? À, cái này là cái con mình tìm được ở hồi đầu đấy à? Con này là con trong quét thế giới đấy hả? Oh, neat! I'm not Linnea. He seems to really like you guys. I'm sure he'll make a Con này có quét thế giới là lan dài lắm đấy này. Đúng rồi, con này có cái buộc cái khăn ở sau đuôi này, đúng cái này rồi. Thế mà nếu làm xong quét thế giới lan thì con này mất à? Con này mất thêm một con khác à? They both seem pretty sociable. No one? Well then, there's no time to lose. Let's go. Hôm nào rảnh phải làm một buổi đi nhặt dương rồi cái map mới mới được. Cái bảng map mới đấy dương nhiều lắm. Sơn Lực Phường hôm nay đông người thế. Whoa! Paimon wasn't expecting this many people. Traveler Paimon! Cô Danny sang đây có What a vui à? surprise! Oh, Em and không biết à? Professor Linnea is here too. Are you guys here? Yep. Feels like we haven't seen you in ages, Mualani. Through her work with the Adventurers Guild. She was in Natland not long ago. She knows. Speaking of which, you never answered my question. Kết hôn với If nhau. a Caholosaurus and a Kukasaurus got together, would there... That's almost certainly impossible. They're complete. Ah, well, that's too bad. Hear that, Mamala? So, you have a thing for Kukusaurus? Rồi đi lại có người bấm chuông rồi, khổ ghê. Oh! I was wondering what all the commotion was. Looks like this is where it's at. Ito, what the heck? Either Paimon's seeing things or you're not here for the competition too, are you? Why else would I be here? Cost me an arm and a leg to get a boat all the way to this Crod Nye place. It's not Cry. Hey there, I'm Mualani. Are you a friend of the Traveler and Paimon Stew? I sure am. Nice to meet you. The name's Arataki Beetle Gladiator Ito, head honcho of the world-famous Arataki Gang of Inazuma. That's quite a mouthful. Wait, did he say Arataki Gang? Why does that sound so familiar? Just call him Arataki Ito. This guy's a bona fide buffoon. Hey, who you calling a buffoon, you flying lavender melon? Flying lavender melon. Wait, so you're some sort of mutated lavender melon? You don't look like a melon. Paimon's not a mutated melon, or any kind of melon. How could a melon be this cute? Đây, tiếp tục nào. Ito này đánh nhau à? Yeah, about that. Well, unfortunately, the gang only had the funds to send their main man this time, but don't sweat it. Once I snag that championship title, I'll use the prize money to bring Shinobu and the boys over to join the party. Shinobu. Oh, I remember now. Kuki Shinobu, right? Huh? No way! You've met my deputy? She stopped by the Flower Feather clan recently to take the flying trial.
Jaska said she was a natural. Hold on. If she's that good and she's only the deputy, you must be way stronger than I imagined. Look sharp, Mamala. We're in for a tough competition. That's right. Bring it on. I'm looking forward to seeing who I'll be. Word is that the early birds get the best draws. You snooze, you lose. Wait, is he serious? Mamala, we'd better hurry. No, that's Shall we? Hey, Traveler, have you noticed? There's loads of other people we know here too. Why don't we go? I got here first. Ai kể vật? No way. Cái thằng My Ito Sharky này surfboard clearly nháo beat you nhỉ? to it. Well, I'll see. Did you hear that, Mamala? Show them no mercy. Con cũng muốn đi to này thì thắng chắc là gì đấy. Ô, cả Yahoda à? Yahoda mang con trồn đấy để đánh nhau á? Đùa. Trồn đẹp ghê nhỉ? Yehoda? I'll have you. Don't you know? This isn't my first Spirit Envoy Championship. Uh-huh. À, I took Yahoda này part nhà vô in địch a mùa trước less, à? although there Không có were mấy người tham gia, nowhere này sao đông near người as thế? many contestants then. Whoa, that's amazing! Yahoda có con trồn đẹp thế. Rick Miller đệ 13 à? Đẹp đấy, trồn đẹp đấy. Trồn đẹp nhỉ? Lông tím. Trông rất khôn ấy. À, Lama à? Hello. This is the biggest turnout we've... I've made all the Don't worry. You'll be fine once. Thank you all for your support. Ô, trong cái hội này có cả nam giới à? Vậy. Của mình anh này chỉ tất cả các cô này à? Hello đấy. Mình đang thang xem cái nào. NPC đâu ấy chứ? Ok, đăng ký thôi. Thank you all for signing up for the Spirit Envoy Cái Championship. như kiểu đấu Due to Pokemon the đấy hả? high number of participants, a preliminary, please also note that there are 2 arenas. Where do we go to draw a lot? Right here. After registration closes tomorrow. Lumi, Hagwara, how you doing? Great, that's the... Sáng ngày mai. Who do you think our first opponent? Oh, I'm in hopes they aren't too strong. Bốc thăm bằng quẻ. Cái kiểu gì đánh thằng Ito mà. Oh, the results of the draw are out. Arataki numero uno Ito. Ah, we literally just managed to get rid of him, and now you have to face him in the arena. Thằng Ito dùng con bò thì ăn sao được? Well, either way, it never pays to underestimate your opponent. I see you've been assigned to Arena 1. Good luck. Don't we won't. Này cho linh thú đánh nhau ông kia đi mang cái bọ ở đây chơi bời gì? Này, trận đầu thì ăn chắc làm gì nữa? Welcome, spectators. I'm your host, Jaswava. The contestants for this match are the Traveler. Well, this has come sooner than expected. I was hoping to face you further into Chồng the này thấy phải thua competition. thì gì nữa? Go Crimson Staff! Bỏ bài tí thì tao rồng xịn nha. Trong cốt truyện thế giới con rồng ấy khả năng tiêu diệt cả thế giới Great rồi đó. energy from both contestants. Now, Cái này là chìa without khóa để further mở ra ado, một cái gì đó có thể let tiêu the diệt cả thế giới match come. Đùa đó. Nào, đánh nhau đi. Hả? Cái nào HP chưa xem cái gì rồi. Thông tin quan sát được để chọn sự tấn công cho đội tuyển. Ok, khác nhau. Các chiến đấu khác nhau. Khi HP đã đủ giảm số mức độ công nghệ của các bạn sẽ được
được cái cách hào sảng, cách đối đánh trực diện, không dùng những động tác thường, dựa vào thông tin quan sát được để quyết định. Chà, giống vậy là kẻ văn đấy. Có vẻ đối phương muốn tấn công bất ngờ. Đầu hàng, chủ lực mãnh liệt, phòng ngự phản kích, phòng ngự phản kích. Như thế, ok. Cái đòn này có thể kháng lại được đòn khác đúng không? Thì như đối phương nó vào tư thế phòng thủ. Tư thế phòng thủ thì chủ lực mãnh kích. Áo này. Các con trùng này đánh nhau cùng với khủng long. Rất là người. Đối phương không bộ tấn công đâu, chuẩn bị chống đỡ sao? Không nhanh. Không nhanh sai à? Đối phương đang rất phấn chấn là chủ lực mãnh kích gì không nhanh. Sao chủ lực phải đấm luôn. Tuyệt chiêu. Ooh, you got some move. It's time to unleash our show-stopping killer combo move. Crimson Staff. Look, I wanted to kit you out with mecha armor, but you need to bulk up. Ushi, you and me have crushed countless foes in our time. Now, with the three of us together, ain't no finish them! À, cho con bò cưỡi lên con bò à? Như này là phạm luật mà. Đúng rồi. Time out. Đúng rồi, này phạm luật mà. The bull. Yeah? Arataki Ito is disqualified for fielding an additional animal companion. Đúng rồi. Thằng này đần vãi. It's one bao nhiêu người animal vẫn per đần như contestant. That's the rule. Let this be a warning to everyone. But me, Crimson Staff, and Ushi are one. We should only count as one contestant. Lý luận kiểu trẻ con từ đây à? Cho này cho người lớn nha, con đi ra. Đó, trắng rồi. Sheesh, that was a close call. But you made it through. Thằng gà. I can't believe it. My glorious journey ended. It's your own fault for not reading the rules. Cái bò thích nhỉ? Ushi, Crimson Staff. Nó đáng ra cho con bò thi đấu này. Cái bò này cheer thằng me up? thằng Ito được khỏe vãi này. Well, don't you worry. Anyway, seeing as we came all this way, I think a little. Seriously? Again? It's... Còn tiền không vậy. Còn tiền không vậy. Cái đó thì... Hey, the lavender melon. I've got a little proposition for you. No way! Cho mượn tiền này. Bora, go earn it like everyone else. Định mượn tiền Paimon à? Quên đi. Fine. Don't let me anything then. Watch me. I'll figure something out. This is a small pond, and Arataki Ito is the biggest fish around. Mượn tiền ai? Mượn tiền Paimon thì quên đi nhá. Paimon wonders how Linnea's doing. Let's head over and take a look. Actually, we should probably console Ito first. Paimon feels a teensy bit sorry for him. Vậy đối với con súng nấm à? Xem trận đấu trên cao. Em này vui thế, nhảy luôn. Dodge left, Lumi! Yeah? How did you know I was gonna... Now counterattack! Looking good! Let's... Ignorance really is bliss, isn't it, Linnea? Ủa, lại thêm em nào đấy? And it's all over. Congratulations to... I can't believe it. Good job, Lumi! Traveler! Paimon! How did your match go? We won too! Ủa, mấy em này mắt, mấy thằng NPC này mắt kinh thế. Đấy, kiểu gì như kiểu chơi đồ ấy. Thanks, that means a lot. I don't know how to explain it, but sometimes it's almost like I enter a different state of mind. Come on, let's head to Speranza, my treat. Này, mắt đưa tình luôn. Tính ra nếu mà chơi Ether đến tầm này, Ether vang danh khắp các lục địa rồi. Cái nào thì mà chịu nổi.
toàn mời rượu à? Vận may hôm nay. Ok, bây giờ còn xem vận may thông qua bản rượu nữa. Bây giờ còn bói bằng rượu luôn. Ok, xem nào. Gặp việc gì cũng trở ngại. Nếu uống rượu vào phải làm việc thì chả trở ngại. Quay tiếp đi. Cái quay nhiều lần à? Ok. Gì kêu đấy? Ồ, chết mẹ. Hết đổ đĩa à? Vãi. Bây giờ mình chỉnh lại cái OBS đó. Cái này nó muốn dung lượng của máy tính ghê. Hết đổ đĩa rồi, sợ thật. Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? Có 18 gì ạ? Chứ chẳng... Sao lại tốn dung lượng dữ vậy? Boats are made for transferring commodities back and forth, and those that come across Liu tend to stay a while. So it is where many things come to settle. Không chỉnh được chỗ quay rồi. Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? Để tính là chỉnh này cái phần mềm quay đã. Ok, tiếp đi. May I take your order? Turns out I'm treating a friend today. Oh. I I take it you're referring to That's right. Tell the chef to sharpen his knife. Is that a reference to something? Yeah. The Hidden Hero. It's a novel my best friend Helka sent from Liu. There's the chef. It's her favorite part of the book. She's always nagging Linnea. Psst. Linnea! Do you think Chef Yerva could be a hero? Oh, I think it's definitely possible. Not a chance, I'm afraid. Evening, everyone. What can I get? Why don't you choose for us? I'm treating a friend. Sure thing. I'll rustle up a few of my Hello? I'm ready to order. Be right there. I gotta go. Let's play again soon. You seem to get along really well with everyone here. Yes. After my parents departed, I came to live here with my friends in the conch gang. I didn't mean like that. They're still alive and come to think of it, I haven't told you my story yet. I guess you'll have noticed the wings on my head by now. Yeah! Paimon noticed. Sure. Well, it's
It's when I was just a kid, my wings were barely noticeable. No one suspected there was anything unusual about me at first, but I always had this strange feeling I couldn't explain. Then, I was a little bit older, I read the story in a book of folk tales. Changelings? The story goes that some of the Snowland Fae will secretly switch their own child with a human baby, leaving their offspring to be raised by humans, while taking the human child for themselves. I know, right? The way the stories are written, it sounds... If you don't behave, the Fae will take you away and leave a better-behaved child in your place. Yep. So, obviously, I didn't take it seriously at first. I mean, just look at the crystals on my skin. No humans have those. It's a dead giveaway. Một sẹo trên người. Oh, you're really a changeling. Bear with me. I'm getting to... At first, I wanted to hide it from them. But eventually, they were stunned, of course. Ô, là It cây took quái them mèo a xinh này. while to accept it, but after the có truth had Valeo- sunk in, Valeo mới à? they're really good people, though. Not only did they raise me for all those years, but they left me... After that, I grew up with my friends in the conch gang. All of these kids are from... Food's ready! Talking about old times again? Yeah, it just sort of came up in conversation. Whoa, what's all this? You've cooked up a real feast, Yerva. Ăn nhiều thế. Well, you did say you were treating a friend. Besides, Oh, boss? Hey, what kind Ra là of a chị Đại à? reaction is that? Linnea's been a fountain of knowledge ever since she was a kid. But the conch gang's only for children. Once you grow up, you have to leave. I've always found the logic behind that title to be a little... We'll all be long gone from the conch gang by that point. Oh, that's really touching. Well, if it means that much, 2.000 đô maybe you could leave a 2,000 more a tip? Sure thing. I'll go one better and give you 3... Oh. What are you saving up for, Linnea? I have big plans. I want to buy a huge ship for scientific research. Then take my... I want to sail to all the other nations. Hear the heartbeat of the jungle, the whispers of the wind. Of course, there are other questions I hope to get answers to along the way. Like, what exactly Lumi is, and... when I was much younger, I used to go, child of the make your way to the villages and town. The world of the Fae is rife with the sorrow you do. They were sung in the tongue of the Fae by still. I did visit the tundra once, but it's odd. That place is supposed to be my home, but something tells me there's gotta be more to it than that. The less I know about something, the more... But enough about that. We're supposed to be celebrating our victories! Cheers! Cheers. Em đang xinh nhỉ? Em này thuộc dạng cỡ nhỏ nhỏ nhỉ? Không gì lắm. Cheers! Không hoa quả lắm. I'm stuffed. How about you guys? Yep. Let's see. It's a little early to hit the hay. Yeah? They're very evenly matched. It's strange. When I was battling you, I couldn't seem to get into the zone. Lĩnh hội kỹ năng mới. Hey, I'm curious. Why does Aguara have a... Now that's a long story. What an incredible adventure! Someday, I want to go on an adventure of my own. So, you're excited too, huh, Lumi? But most importantly, we have to figure out who you are and where you came from. Maybe then you won't feel lonely anymore. It's about time we all got some rest. Good training session, everyone. I'll see you at the arena Wait, no, forget I said it. Lumi! Chưa được túi à? See you tomorrow. You're welcome. Bye. Chưa được ba lô à? Cũng được kiểu cái ba lô để chuyên chở chó mèo à? Let's head back to the flagship and get some... Ok, đi ngủ thôi.
Sâu tay của sân rôn. Trời đất, nhiều chữ thế này hả? Đây quyển sổ săn lôn viết về ngày tháng ngày xưa à? Lúc này vẫn còn Alan ở đây. Rồi, ok. Ok là được. Cái quyển đồng treo ngay ở đây này. Trận tiếp theo nào, đây là đây. Chắc gặp ra Hoda rồi. Gen, cua hoa mình mà. Let's see. Your next opponent is. Còn cúp đi đâu And oh yeah, Paimon remembers now. Who do you think she's gonna partner up? Come on, let's go. Cái này trước gặp ở Sumeru, cái đại hội đầy mắm. Welcome, one and all. The round of 16 is about to begin. Our contestants for this match are the Traveler and... Hey, Golden Comet and Silver Companion. Good to see you again. This'll be our first proper rematch since the Nila Cup. I got my old Sumpter Beast with me this time. Looks like you're partnering with a new companion too. Let's see. Có hàng đánh đấm gì? Gia thú sợ hàng. Gia thú đáng sợ vượt qua xâm nhập. Đánh trực diện. Tư thế phòng thủ. Tụ lực kích. Nghe thì phòng thủ. Đánh nhanh rồi. Chuẩn bị chống đỡ. Không vội tấn công và đang chuẩn bị chống đỡ. Như là tôi đi. You're even tougher than last time. But you know what? Sumpter Beasts are renowned for their endurance. It's their refusal to get... And when they charge full speed, they send them flying! Fluffy the Flower King! Watch out! Tung đòn ulti hả? Nhảy lên nó luôn. What? Sợ chưa? Nhảy lên luôn, cưỡi luôn. Phi đâu đấy? Looks like this isn't... Contestants, please have your animal companions return to the arena Oh no! Come back! Cả hai vai đều phải thương. Hai vết này. Tặng ta vào đó thật lạnh. Nặng. Đúng rồi. Xong.
với nó mệt rồi. Thú với nó mệt rồi. Nằm ngủ rồi. Tụ mãnh kích. Tấn công nhanh. Finish. The Traveler and a... Oh, what a shame. We're so even with the new partner, you're still as tough as they come. Well, since you defeated me, you better go all the way like in the Nilot Paula Cup. All right, we're through to the quarterfinals. Nên NPC này thua nhưng mà chính 2 lần rồi đấy. Đấu đấm thua, đấu Pokemon này cũng thua. Chung gặp nhà lữ hành ở đây rồi. Nào, đối thủ tiếp theo là ai đây? Mulani, Mulani có con rồng tiếp luôn. Next up is... Whoa. Oh, so we have to fight that big holosaur? Phải tự tin chứ. Hey, Paimon noticed something when we were drawing lots. Most of the contestants have given their animal companion a cool title. Okay. Shall we come up with one for Aguara Tím too? vang ánh sáng, hiệp sĩ khăn trắng. Hiệp sĩ khăn trắng đi. Well, Aguara seems to like... Are you ready to? After a fierce competition so far, we're left with the joining us to kick the. How you feeling today, Mama? Đánh con này đánh ở trên nước luôn à? That's the spirit! Now let's get out there and show these not-cry folks what the people of the Springs are all about! Con rồng này trông vẻ cứng đấy. Tác đánh lừa. Anh ra thông tin lại, ra thông tin linh tinh à? Sắp tấn công bất ngờ. Có thể là lừa đấy. Công bất ngờ. Cái này ra không đi nào. Động lực mãnh kích. Hai à? Con này khó phết nhỉ? Tư thế phòng thủ không nhanh. Anh chà, con này khó nhỉ? Chuẩn bị chống đỡ. Tức là cái thông tin của mình đưa ra bên này bị sai à? Thế phải căn cứ vào cái gì nhỉ? Tư thế phòng thủ á? Con này chắc là không phòng thủ đâu. Tự đâu đi. Nhưng mà làm sao căn cứ vào cái chuẩn bị chống đỡ? Chuẩn bị chống đỡ. Thế này thì chống anh đi. Rồi rồi. Thua rồi. Không buồn đi cứng nhỉ. Thua rồi. Tôi chỉ có thể thôi. Cái dạng này đi. Để xem nào. Cách nào để đoán biết được đòn tấn công của con này nhỉ? Dùng những chiêu trò đặc biệt trong chiến đấu để môn thực hiện động tác đánh lừa. Thông tin quan sát được có thể bị lẫn lộn với sự đánh lừa của Johnny, cần phân biệt các chế. Khi chuẩn bị đánh lừa thì sẽ là thói quen làm một động tác nào đó. Ok. Công bất ngờ. Công bất ngờ chắc chắn cái này không có công bất ngờ rồi.
sẽ có thể là phản kích đúng không? Phản kích thì phải đủ lực. Đúng rồi, chuẩn luôn. Được chưa? Đủ lực bắn kích à? Đủ lực bắn kích thì con này không đủ lực bắn kích rồi. Không đủ bắn kích xem nào. Chuẩn luôn. Đủ lực bắn kích à? Tấn công nhanh. Áo này. Hóa ra cái trận này là phải nhìn con Mulani xem con Mulani hành động như thế nào thì mình hành động theo, chứ không thể nghe theo những cái lời phán đoán này được. Tấn công nhanh à? Phòng ngự kích thua chưa? Này sao con nó nhiều máu thế? Con nó tận 16.500 máu ạ. Mình có 7.200 máu. Vãi. Tư thế phòng thủ. Nó có tư thế phòng thủ thì chắc chắn là không phòng thủ rồi, đúng không? Thế này. Đâu đâu. Tư thế phòng thủ. Tô lực. Áo này. Chuẩn bị chống đỡ. Chuẩn bị chống đỡ. Được chưa luôn. What a tough cookie. I thought this would be all right. Get up close and let's settle this. Lao đây luôn à? Mamala, get. Có đeo bịt mắt. À, ok. Ôi giời, mẹ lao trên lao xuống à? Đúng vậy. Né sang trái. So that one coming a mile away. Japetlosaurs might have the advantage on land, but it's a different story. Mamala, finish him off. Ôi trời ơi. Hay quá. À, xong. Con này có đòn cốt đuôi nữa à? Thua rồi. Con này mình mù mắt trái, mình nhảy sang bên trái thì lại thua à? Con nhảy sang bên phải à? Được, đưa mình nắm trỏ đấy, giành này. Cay đấy nhá. Tư thế phòng thủ. Phòng thủ này. Công bất ngờ. Để phản kích. Công nhanh. Không để phản kích. Tụ lực mãnh kích. Không phản kích. Phát một đòn thật nặng. Không phản kích. Áo. Chiêu đi. Lúc nãy tao tránh bên trái rồi, bây giờ tao tránh bên phải. Chưa? What a tough cookie. All right, get up close and let's settle this. Jump, Mamala.
đau về hướng đối diện của mình nên mắt trái nó bị đau, nó không nhìn được về phía bên phải. Nó không nhìn được về phía bên phải của mình. Ok, rồi lúc nãy mình chọn là phía bên kia. Thua rồi đấy. Không bất ngờ, không bất ngờ cả. Thế thôi. Tụ lực kích. Hôm nay. Xong. Được, cũng có cứng đấy. Mamala has lost the strength to fight on. The Traveler and Aguara are the winners! Yeah. Seriously? There's no way I just lost. Máu to hơn. Gotta hand it to you, Aguara. You are seriously strong for your Máu to age. hơn thì vẫn thua thôi. Hey, you're strong too, Mamala. Keep it up, Aguara. I want to see you take down even more opponents. You were the... I'll leave you guys to it. Cheer up, Mama. Wow, that was a nail-biting match. Anyway, Linnea will... Linnea! It sure is. Want to take a guess who won? Judging by the smile, Correct! I was about to go watch the other. The next one's a pretty big deal. Someone called Celino versus the reigning champion, Oh, we had to watch that. Perfect. Well, stick around. Trao ra của gì cũng thua thôi. Em này thì tấu hài chứ. Ủa, phải. Con này đem con khủng long to như này đánh nhau với con trồn, thua chắc từng gì nữa. Celino's companion is a radiant blade horn? Ủa, con này Those things are extreme. Technically mà em speaking, NPC xinh thế. Ignorance really is bliss, but it won't last Em này có forever. đội cái mũ giống kiểu Senhaza này. Ủa, em chỉ xinh thế. Hay là sao em này được con label đấy? Do you think speed alone will stop me from catching you? Trông chắc chưa? How about you run around and find out? Con này như con phây đấy. Read Con này Miller có the 13th. con này có cái tai giống tai của And then go in for the đây này. kill. Behind you, on the right. Ba chưa? Đi ngay. Her reaction time is incredible. She can read her opponent's mind. Dodge left, Lumi! Thanks, that means a lot. I don't know how to explain it, but... Này, năng lực đặc biệt của bọn phây đây rồi. Keep it together, Reed! Jump! He's trying to jump on your back, Hemus. Use your wind blades to slow him down. He's too powerful! We've gotta go. Charge your lightning, Reed! Then blast him with all you... Deflect it back, Hemus. That was close. But the Reed Miller the 13th has lost. Those wings. À, con này có cánh. Giống hệt con Linnea này. Thế là đừng Who cùng... are you? And why do you... Ok, sao ngắt rồi? Sao chả phát cái này đấy? Why you have this... I've been through this moment so many times in my head. I thought it would bring me joy. Con này chị gái à? But I guess Gái xinh đấy. not. Trông có vẻ lạnh lùng xinh xắn nha. My head! Lại đau đầu rồi. Don't go! Wait! I... Ngắt luôn. Linnea! Oh, what happened? Why did Linnea... Oh, we gotta find her somewhere to lie down. What happened? Đi I'll tìm go chị get Hiếu. Lauma. Bị vướng cái nhiệm vụ khác rồi. Yên tâm đi. Bay đến nơi Lâm Vũ trở về. Thôi. Không mở. Yên tâm đi.
She's breathing normally. No obstruction of the airways. She just needs... Oh, that's a relief. My pleasure. Will do. Oh, Linnea. Good morning. Huh? Lumi? Lumi! How strange. Where could she be? I wonder how long I was out for. Well, I'd better take a look up. Lại nhìn góc nhìn thứ nhất à? Dạo này Mi Chó thích cái góc nhìn thứ nhất này nhỉ? There you are. Come on, say something. Why do you look so anxious? Looks like our contestants and their partners are in position. On the one side we have Linnea and her partner Lumi, and on the other side we have Selino and her partner. Wait, how is it the semifinals already? Also, how did I even get here? Oh, you can do it, old boss. Even if this is a dream, I can't let my support. We're up, Lumi. Let's. What a spectacular duel! But Lumi has lost the streak. Huh? What's going on? This dream sucks. I've heard that if you try really hard to open... Did it work? Guess not. Huh? Is Dream me writing a diary? My Adventurers Guild salary alone will never be enough to finance a research vessel. It seems my only option is to take up adventuring full-time. A research vessel? Looks like Dream Me is working hard toward my goal. But the cost is... Day 1. Got beaten up by monsters. Bị ma vật đánh trong trận thảm hại. Day 5. Ran for my life with Lumi. Turns out I'm getting faster. Day 20. Asked a merchant about prices. Ships cost a fortune. But I can worry about that later. Right now, it's time for a proper meal. I'm starving. Đấy, càng ngày càng nhiều moral rồi đấy. Day 72. Found a huge abandoned treasure chest. Lại nhiều tiền hơn rồi. Happy adventure anniversary to me! 1 year in. Rất nhiều tiền. Thành Dương luôn đúng không? Lúc đầu là cái túi là thành Dương luôn. Note to self: second-hand ships aren't to be trusted. Good job I was wary and checked it over thoroughly before commit. Đồ cái gì vậy? Finally beat that pesky thing. Hoping the materials I gathered recently will fetch a good price. The diary ends here. A deed for the purchase of a large... Đồng mua thuyền. A dream come true. Mua thuyền đẹp thế. Được, kể chuyện qua góc nhìn thứ nhất, qua giấc mơ này Golden Beagle. What a wonderful dream. Đây không? The ship gently swaying as it came. Let me check the chart. Next stop, Guyan Stone Forest. From there, it's on to Dragonspine. Wow. Xong vòng đến cảng Domain hả? What's this? Clearwater Jade? It looks like this ship has sailed to many places already. Makes sense. Linnea, you've been really down the last couple of days. I've left your lunch by the door. Coming!
I now? Ugh, I feel so sore and tired. Is this some sort of lucid dream? Clearwater jade. Didn't I see this on the ship just now? And these books, how did they end up in this cave? How could this happen? Lumi. Hey, hey! We're never getting back, are we? We're done for. It's all over. Thuyền nắm rồi. What happened? I thought I was on the ship. Cái cảnh đẹp ghê nhỉ. Để tí chụp ảnh cảnh này lại cho lên làm thumbnail video. Is this Thuyền khu săn hoàng kim. Thuyền khuyển săn hoàng kim. Ủa là sao? Cháy luôn. But why? Cái hang này trông giống hang ở Inazuma nhỉ? It's just a dream though, right? Come on, get a grip, Linnea. It's not real. None of this is real. Linnea. It's been many long years since the Golden Beagle sank. The diary again. How long is this terrible dream? I'd love to say I'm over it now, but the truth is it still gets me down sometimes. It's like there's a heavy stone that's blocking up my... Lại quay về chỗ cũ à? Maybe a walk in the courtyard will take my mind off things. Besides, my sister should be here soon. Sister? Who am I talking about? So many dreams, one after the other. My brain can barely process it all. Linnea! Thì lâu lâu chuyển ra cái góc nhìn thứ nhất này cũng hay chứ nhỉ? Kiểu đổi gió tí. Over here. Đây rồi. Did you get my letter, Linnea? Đùa, em này chắc chắn phải playable chứ đúng không? Thiết kế như này rồi mà lại... I'm so sorry to be the bearer of bad news. Come back to the tundra with me. Selena? She's my sister? Cái này sao là 4 sao cũng được? Mom and Dad? Đấy, đẹp chứ? One last time? This is the natural circle of life. Giọng này hơi khó We chịu don't nhỉ? live that much longer than humans. This day was always going to come. I can't pretend. But at the same time, I wonder how an ordinary person would react to hearing this news. After all, we've already seen how all of this would unfold. Remember? When you passed out during that competition? You saw it all as you lay there, unconscious. At the time, you thought it was just a dream. Đầu này có khả năng nhìn trước tương lai. What is she talking about? No. No. This can't... I understand how you feel. One moment you're gazing, time flies. One day, we too will grow old. Is it even possible to live a life without regrets? Selena nhiều thích cả em Linnea này. A long time ago, my friends and mine was to buy a research vessel. My entire life is recorded, and whoever you are, I entrust the task of filling those blank pages to you. The end of my time grows near, and I can no longer travel very far. Có thể thấy tương lai đến cả những ngày mình già đi, những ngày mình cần sắp chết rồi. What the hell? Bước đến tận cùng của mọi chuyện. Sao mà chơi game nhập vai vãi? Được, cảm giác nó mới lạ hẳn nha.
Cry rồi. Cảnh đẹp thế nhỉ? Nó phối hợp giữa cái màu xám với cả màu của mặt trời. This feels like an illusion, yet at the same time, đẹp nhỉ? so real. Đẹp vãi. The end of life. So this is what death feels like. Xem mặt trời đang lặn. I still feel some faint sensations in my stiffening body, but I can't so much as move a finger. As the warmth flows out of me, I feel no pain. Just the emptiness that remains after everything else is slipped away. Ai cũng phải đến ngày này đúng không? So it wasn't a dream after all. Đây là tương lai sẽ xảy đến. Oh, Linnea, you're awake! Oh, you were out for a long time. You must be starving. Do you want some? Linnea, what time is it? It's evening. And we were watching the match between Seleno and Yehoda when you ran over and grabbed Seleno. So many things came flooding into my head, one after another. The end of the competition, things from some moments were joyful, others painful. All of it felt so... Good point. You passed out. Still, is it really a good idea to go... Do you remember when we were at Speranza and I wasn't a very cheerful kid, nor was I. I knew what might happen once I told them. I desperately hoped they'd say Linnea, but I knew that was impossible. Their own human child was out there. So, even though I was terrified, and even though I did what I thought was right, I knew things might not turn out how I hoped. I'm now realizing that I have no idea where she is. Oh, don't tell me I have to... Huh? Aguara? Do you remember Seleno's scent? That's amazing! You're the best, Aggie! All right. I think I'm about ready to do this. Okay. Gặp lại để tham gia. Dẫn đường em. Khá là mộng. Khá là mộng. Sao con này đang ở đây vậy? Tiaget. Bến tàu Di Lung tới thị trấn Lisa này. Tiếp Pelozin của anh Long từ tận Fontaine đến đây. People seem to really dig the drinks. Mua rượu về cho bà già đấy. After all that, Seleno's staying in the room right next to... Is anyone there? You're sure this is... Seleno, I know you're in there. Selena, I'm not here. R2 am not. Quit bothering me. Đoạn này ai biết nhỉ? Nó thi nhau đẩy cái khung tranh đi. Được không? Đoạn này bọn cháu này sáng tạo ấy chứ. Not a chance. If you don't open the door, I'll be waiting right here outside until... I have so many questions to ask you. Can you at least... Open the door!
Đập cửa luôn. Oh, right. Take a seat. Just to be clear, I wasn't expecting visitors, Selino nhìn sang so nha. I can't offer you much in the way of comfort. Sang là mắt Curiosity nào cũng is buồn a buồn. dangerous Này xứng đáng phải để trait, play buồn. Linnea. You're gonna regret coming here. Ủa, nhìn em Selino thích là Don't em say I didn't Linnea warn nữa. you. You sure about that? Will you please Con answer nào me mà 4 now? sao là phải lỗ Why ngay do đấy. we have the same wings on our heads? Visions of your future? So, it wasn't a dream. Of course, Linnea. You're an avid student of the natural world. Surely you're aware The Vila, Domovoy, Leshy, Volkodlok, Snegovic, and Jack thế. Frost. Right. Well, there are many less common varieties too. Phây của The mẹ. legendary lantern fae, the sirens Yêu tinh with biệt their của mẹ lilting chúng ta. songs. Chim tiên tri. Ok. We foretell both disaster and delight, gazing upon the past dawn and future night. I've never heard of an augury bird before. That's hardly a surprise. You can count the number of augurs. So it's true then. We really are family. Em phải xinh vãi. Trời ơi, mê em Selino này hơn Linnea rồi đấy. Family. Augury birds are born with a peculiar ability. Một vài We nút can tắt see crossroads in the flow. Are you talking about tiên tri. prophecies? Lại tiếp tục tiên tri rồi. Doesn't surprise Rồi, me. nhắc đến tiên tri rất nhiều. Humanity has many ways of observing fate. The stars, the ley lines. We can only see our own fates. Của mẹ của chính mình. If a friend wants to know their future, or someone is concerned about the destiny of the world, we're powerless to help. But the way it feels to witness your own fate, It certainly wasn't fun. Those prophecies brought a flood of emotions with them. I had a goal in life. And before I even had the chance to start fighting for it, wait till you've tried to defy fate and found how Everything is transpiring as I foresaw. Yet I am powerless to change it. Lại nhớ đến đời của thằng tiên tri Fate đúng không? is an immutable force. I do wonder whether giving a man the power to see the future is nothing more for him than... when you know every joy and every sorrow you'll ever experience, and there's nothing you can do to change it. Generation after generation of augury birds lived with this burden. If an augury bird is set far from the Fae to grow up among humans, the awakening of their... So that's how I became a changeling. What about the child I was switched with? Don't worry, she had the opposite problem to you. She needed to live among the Fae. She was born with a strain. Our parents saved her life, then raised her as their own. Eventually, her birth parents came to find her, and now they're living together in Snezhnegrad. I see. It all makes sense now. But there's still one thing you haven't I meant exactly what I said. I don't like you. But why? No reason. Rất lạnh lùng hả? No reason. Rất kênh kiệu. So we're back to Ghét người ta quét rồi, this? không có lý do. If you won't tell me, I'll have to get... Selino... are you jealous of me? Ủa, chắc chắn Selino phải là nhân vật chơi được. Trong thiết kế không kém gì em Linnea luôn. Chẳng lẽ Good guess, NPC mà thiết kế cỡ này. but I wouldn't call it jealousy. By the time our parents came up with a solution for you and sent you off to live with the humans, Mom and Dad would sneak over to Nodcry to see you sometimes. They talked about you non-stop. Even that human child got more attention than me. À, hóa ra dỗi vì không được bố mẹ quan tâm. I came with them once, to Nodcry. When I saw you there, did no one ever consider how I felt? What was I to them? A reject? A failure? Thiếu tình thương của bố mẹ hả? Thiếu quan tâm của bố mẹ hả? All of this led to me deciding, a long time ago, that when you were old enough, I know. What kind? Then why did you... You really want me to keep guessing? It was because I found out the image of you I'd built up in my head. Of happy-go-lucky Lynn. I overheard you and Speranza talking about your past.
You described it so nonchalantly, but it was eating me up inside. In that moment, I didn't want to see you suffer. Ôi, xong em cô cóp lại I đáng yêu couldn't này. go on resenting Đáng you thương any thế. longer. I just wanted to hold you tight and tell you everything will be fine. Em này khổ That thế. you still have a family. Trời ơi, muốn đến đây ôm Gensin này quá nhỉ? Hey, sis. You're really not cut out to be a villain. So much for making me suffer, huh? Now you're the one crying and I have to comfort you. Okay. But I understand now. That feeling you had, it Đúng wasn't rồi, không phải resentment. oán hận mà chỉ là cô đơn You were thôi. just lonely. Yeah. I've always wondered about my real family. I'm so glad you were willing to see me, sis. Đúng rồi, hay quá nhỉ? Hay đấy, đoạn tâm sự này hay thế. Đấy, tâm sự với nhau cả ngày đấy. Thank you. All of you. This Hay đấy, is vẫn hay đấy. not how I Kể chuyện mà không expected cần this to phải có go. tiếng tốt đấy. Don't mention it. Hôm nay triển khai câu chuyện với cả kể chuyện cũng tốt nhỉ? Paimon thinks it's always best to get everything off your chest. You're right, Paimon. Hey, Selena. I was wondering, how did you end up... We met that time when Mom and Dad brought me to see you in Nodcry. I suppose our friendship was preordained. Just like my upcoming Immutable? You're welcome to try to fight it, if you want. Leave this competition and fly somewhere far away. I promise you, something will happen to Or Không thể if you đánh được số prefer, bạn you đó. could go all out and try to beat me. But I have... The prophecies we see are the meeting points of every possible path. Now that I know the pain of seeing my own fate for myself. I learned to submit to fate. I just have to accept what will happen. Since the outcome can't be changed, how I get there doesn't matter in the grand scheme of things. Every crossroad I've foreseen. But what about you, Linnea? I think How about we continue this conversation after the tournament? All right, just don't get your hopes up about the future. I don't want to see the disappointment tear you apart. I'll be fine, trust me. Anyway, we'll leave it there. It's getting pretty late. We should all get some sleep. You're staying at the flagship too, right? No need to see me out. I'll be fine. Ok, thế giải quyết xong chuyện gia đình rồi đúng And không? thanks so much for keeping me em hoàn toàn company ở đâu? today. Good night. Cái đoạn kể chuyện vừa rồi hay phết nhỉ? Rất là cảm động nhá. Xong rồi cho cái cảnh con chị ngồi co quắp bên kia vừa ôm búa vừa khóc. Trời ơi. Traveler, are you awake? Tôi không ngủ được. Oh, neither can Paimon. Linnea and Zelixin were both Hay đấy, cái đoạn vừa rồi kể chuyện rất là ấm áp nhỉ. Sở trường của bọn này kể chuyện rất tốt. Toàn thoại thôi mà đọc nó sẽ ra. Listen up, Lumi. I've seen Seleno's Radiant Blade Horn in action, and it isn't just strong. It's her best way to exploit both of these traits will be to make her Radiant Blade Horn. Linnea! Sure am. Lumi and I were just going over our strategy. Yahoo! Lure the enemy in and wait for an opening to strike. Yeah, looks like that's my best shot at victory. But Amos is so powerful. Even if we do find an open... Thanks. Just fate is such a mysterious idea. This... Không dễ đâu. What does fate mean to you? You're in a philosophical mood. Besides, I'm an advisor, remember? It would... Relax. All right, well... When I was a kid, my greatest suffering came from not knowing. I didn't know how my parents would react when I told them the truth. I didn't know where to go when they left. Back then, I actually wanted to know the future. I dreamed of it, but fate didn't show me anything. It was I've always known what it's like to be terrified of the unknown. Hai đứa vô trì ra chơi với And nhau. now I'm learning that knowing for...
like these two are really forming it. All right. I think we're as prepared as we can be. Tomorrow, we're gonna face our fate. Ok. Chiến đấu với số phận à? Là do bên Fontaine thôi. Phải cần có một vị thần chết đi thì mới thay đổi được số phận, chứ không phải thay đổi đơn giản thế được. Số phận này do thiên lý sắp đặt này. Take it easy. Is everybody ready? Our contestants are ready and raring to go. On the one side, we have the Traveler and her partner Aguara. And on the other side, we have Linnea and her partner Gensin. Con này người trông... Con này người ngợm trông kiểu gì ghê vậy? Thắng rồi à? Ui, em phải chắc chắn là người ở bên băng quốc rồi. Trông người như kiểu cái tượng bằng thế này. Hey, Traveler, Linnea and Selena were at... Không cho ra ngó em lúc nãy kìa à? Looks like our contestants and their partner. On the one side, we have Linnea and her partner Lumi. You can do it, old boss. Go get him with it. Các bạn thua thôi. Cái này có cutscene luôn à? Charge, Hemus! Don't panic, Lumi. Remember your training? I'm right here. Ready? Now jump! Attack! Stop her! This is the will of fate. It was over before it began. Lumi! Lumi! Huh? À, nhớ cái ngày đầu khi gặp nhau hả? Phải yêu vãi nha. You wanna come with me? Let's go then. The wide world awaits. Em ấy. Có đánh tiếp à? Hào luôn. Điên luôn. Có chưa? Don't worry, Hemus. Victory will be ours. Rồi, tiếp theo. Đưa em nó. Bật thêm năng lực nữa à? Bay bọc dài luôn. Thế là mọi thứ vẫn đúng như vận mệnh, con này vẫn thắng đúng không? You were amazing! I did... Yahoo, yahoo! You know, you look a little different after absorbing all that Geo. Linnea, are you guys a traveler? Paimon, come! I figured out why Lumi is different from... What if Lumi wasn't born different at all? What if it's all a consequence of her diet? Surely ingesting large amounts of rare ore could explain the I mean, just look at Bishop. Lumi, you don't have to wait for evolution to catch up at all. You just... I'm so happy you unleashed your full power, Lumi! Linnea,
Why did you hold back? What do you mean? If Lumi had landed that hit, you and he... Even so, when that hammer started to fall, the future I once saw went blank before my eyes. Did fear cause me to see a false vision? Or did she truly cheat fate for a brief moment? What does it matter? In the end, the pull of fate exerted its force all the same. The prophecy came to... what's on your... I just think it's a shame. Whatever path you take, it always leads to the... Celino, do you remember the question that you asked? I remember. You told me. There are many possible roads into the future, but they all lead... Maybe fate will always lead us toward the same destination, but... I know, so okay. Even if I was destined to Đây là lose to cái you, there đạo was lý mà no game này way sao giảng I từ ngày wasn't đầu gonna rồi. give it everything I Không quan trọng had. là đích đến mà quan trọng là hành And trình, đúng không? even if my ship ends up at the bottom of the ocean, I'm not gonna let that stop me from sailing it to every corner of the world first. If all people care about are outcomes, then... But my feelings, my thoughts... Cái đạo lý này nói rất nhiều trong game này rồi. Đã hiểu rồi. Lumi. Linnea, ignorance really is bliss. Không biết thì luôn vui vẻ mà. Even when we're scared and uncertain, it's important to face the truth. Đúng rồi. You sure about that? Because if I hadn't come here, I'd be... How I envied your cheerful optimism when I first saw you. Yet now you've witnessed your fate and experienced failure. And still, perhaps I was wrong from the start. The difference between us was never about... Celino, you okay? You're... Actually, I claimed the victory promised to me by fate. Sounds like I got the sweeter deal overall. Trong trận này là So đối đầu với enjoy nhà lữ your hành victory, này. Celino. Biến số của... But don't get complacent. Otherwise, my partner here might just take it back from you one day. Chép, chắc chắn. Số phận gặp nhà lữ hành thì thua chắc rồi. That little thing? That plus our special bond. Let's go, partner. This time it's my turn to help you train. Số phận gặp kẻ phác số phận đây rồi. So, Aguara comes from Natland, right? If we're gonna train hard, we should... Ôi mẹ, về tận Natland để huấn luyện luôn. Mẹ, đầu tư về. Đây rồi mẹ. Số phận gặp đúng chuyên gia kẻ phá số phận đây rồi. Rồi tiên tri gặp đúng kẻ chuyên đi phá lời tiên tri đây rồi. Gặp phải biến số mạnh nhất vũ trụ rồi. Hello, Natland. I'm back. Give me a moment to set up the tent. I'll lend you a hand. Now then, Aggie, it's time for you to learn one of Lumi's... Watch closely. Yahoo! Linnea? You see, from what I've seen, Aguara's fighting style isn't that dissimilar to Lumi's, but Aguara isn't strong enough to break through Hemus's defenses. Aguara will need to channel... Don't worry. It's normal to fail on the first. You'll get the hang of it. Lumi. Đến buổi tối 2 ngày sau. Ok. I got a new letter from an informant. Looks like the situation has changed. Có lên gì đó. Tối là mấy giờ? 8 giờ à? Navigating the world is a whole lot easier with a few different identities. Feels like I've heard it said that people can find their... I could really do with some sleep. Good night, you guys.
Đúng rồi, là kẻ đổ bộ, vận mệnh của mình không bị can thiệp. Đúng rồi. Con này rồi luyện được chiêu gọi ra chùy à? Ủa, sao có 2 con để buộc đuôi vậy? Hai con này hai con khác nhau à? Hai con ra tự vệ. Cái con mất đi này mới là cái con ở trong nhiệm vụ thế giới. Sao thế nhỉ? Paimon slip, huh? Whoa! Look at all this. Wow! Yahoo! Are you saying you had help? Ủa, thế là sao? Sao lại hai con buộc hai cái khăn khác buộc nhau à? Chả hiểu gì cả. Alright! Now that Aguara's mastered Lumi's secret weapon, it's time to head back to Batcry. Looks like we should get back just in time for the finals. Ok, cuối năm. Vậy trong này biết thế nào là số phận nào? Take it easy. Yeah. The final is about... Oh, it's finally here! Aguara! It's all up to you now, partner. You've done the hard yards in training. Now, go out there and believe it! It's time to write your name in lights and show the world how hard... Yahoo! Yahoo! Ladies and gentlemen, the wait, you'll be very familiar with our contestants by now. Celino and her partner, the radiant Bladehorn Haynes, who seized their place in the... Then we have the Traveler and Aguara, who will be crowned champ... Back from training camp? Then let's do this. You've got this, Aguara. Tê giác sang phản đối. Sở hữu thực lực rất mạnh, vì vậy khi trận chiến vừa bắt đầu, hành động của hắn sẽ không thể quan sát được. Không thể quan sát được. Sau khi quan sát kỹ lưỡng, Zeno sẽ để Hammond thực hiện các động tác đánh lừa, cần dựa vào kinh nghiệm tích lũy từ trước để cẩn thận ứng phó. Nghe có vẻ khoai nhỉ. Tức là vừa lúc đầu thì hành động sẽ không quan sát được, nhưng về sau thì sẽ có thể quan sát được. Ok. Cái nào? Lại. Sai rồi. Rất khó nha. Mà nó là tự lực mạnh ạ. Tuyệt chiêu rồi. Impressive. Hemus, summon Animo energy on your horn. Now you see what you're up.
Bắn xuống đất. Hiding underground, are we? Keep charging, Hemus! Jolt him out of the hole! Ngon lành luôn. Hemus, are you alright? Sao ra là trên đảo núi đấy? Sao tên lên đảo luôn? Không bất ngờ. Không bất ngờ. Tư thế phòng thủ. Khó nhỉ. Chắc chắn con này không phòng thủ rồi. Thôi rồi. Thấy thế. Chống cự à? Rồi. Cái phán đoán bên này của con nhân vật chính thì chẳng đúng gì cả. Chết rồi, lại sai rồi. Chà, khó nha. Không nhanh. Lực. Chết rồi, sắp thuộc này rồi. Không bất ngờ. Này chắc chắn là không có bất ngờ rồi. Thôi rồi. Biệt. Không nhanh, chắc chắn nó không nhanh rồi. Thế sao có thể tụ lực đúng không? Có phết nhỉ? Đấy. Vừa sinh đánh nhau, đánh vừa hay. Quan sát đối thủ và lựa chọn chiêu thức. Chống tay à? Chống tay đi, tiếp đi. Tôi được rồi. Được rồi. Này mỗi lần là một kiểu khác nhau à? Khó nha. Hemus, summon Anna. Now, you... Hiding underground. Keep charging, Hemus. Jolt him out of the hole. Hemus, are you all right? Gì đây? Chống tay à?
Không bất ngờ, chắc chắn là không thể có bất ngờ rồi. Tụ lực đúng không? Tụ lực mạnh kích là ok. Được sẽ một cái à? Chống tay thì chắc là sẽ tụ lực mạnh kích, chắc là tụ lực mạnh kích rồi. Nó sẽ tấn công nhanh đúng không? Tụ lực cái không tấn kích à? Đó. Một đòn thật nặng. Một đòn thật nặng. Không được, chắc không được nhảy. À. Tấn công nhanh, chắc chắn là không tấn công nhanh rồi. Nó sẽ tụ lực đúng không? Tấn công nhanh của nó là tụ lực à? Sai ở đâu rồi? Chống tay. Tụ lực mạnh kích là cái này đúng không? Từ xem nào, nghiên cứu kỹ lại. Chống tay là một cái đòn thật nặng. Một kích à? Vẫn chưa đọc được cái hành động của con này. Xem lại cái đòn của thằng này. Chống tay thường là sẽ là phần độ kích trong cái này. Nó không được phản kích thì mình không thể tụ lực. Tụ lực cái này không bao dùng hai chiêu cùng một lúc nữa. Dùng tụ lực rồi đúng không? Cái này rồi sẽ dùng tấn công nhanh, sẽ dùng cái này. Dùng tấn công cái này khó nhỉ? Chưa bắt được quy tắc sao động của nó. Chống tay. Hemus, summon animal. Now you. Hiding underground, are we? Keep charging, Hemus. Jolt him out of the. Hemus, are you all right? Chống tay tụ lực mạnh kích, chắc chắn là tụ lực mạnh kích rồi. Chống tay thì chắc sẽ là tấn công nhanh à? Tay thì chỉ hai cái đúng không? Kích kìa. Kích, chống tay thì chỉ là một cái. Tay phòng thủ. Không nhanh. Chuẩn bị chống đỡ. Chống đỡ thì thường mình phải dùng tấn công nhanh đúng không? Chống đỡ thì mình thường dùng tụ lực. Tấn công nhanh đi. Tấn công nhanh. Một đòn thật nặng. Một đòn thật nặng
rồi. Thế thì mình sẽ không nhanh. Ồ, không biết cả. Phòng thủ. Như thế phòng thủ thì mình phải tự lực đúng không? Chắc chắn con này là không tự lực rồi. Đúng này. Nó ngược lại điều mình cần làm đúng không? Chống tay lại thì mình sẽ làm được điều mình cần làm. Tấn công bất ngờ. Có tự lực à? Bất ngờ những loại tự lực có số một cái à? Chống cái này thì lên 2 cái à? Còn tấn nặng tức là nó tự lực cả. Nó dùng phòng ngự phản kích. Một đòn, ok. Được chưa à? Now, Hemus, march to victory and leave no. Đồ khác à? Nắm vào chi dưới, tấn công một bụng nó, nắm vào chi dưới. Luôn. Thắng rồi. Yep. Vất vả phết. À, vẫn chưa thắng, vẫn còn 5, vẫn còn hơn 6 đấy. Kiệt sức rồi, kết thúc rồi. Tuyệt chiêu. Tuyệt chiêu gọi đồ. Come on, time to put that training into practice. Tất cảnh luôn. Gọi đồ luôn. Interesting. Hemus, we showed them no mercy. Dude, that little munchkin's got some style. It's a trip to the hot springs if you win. Hemus, full tilt. Aguara, charge! Quá hoành tráng. Thắng rồi. Số phận với Đào rồi. Hemus has lost the strength to fight on. It's the Traveler and her partner Aguara. Chắc chắn rồi. Số mệnh với Đào. So, you did superbly, Hemus. Get some good rest. Seems I underestimated your little partner. What did I say? Told you my partner would help. Ladies and gentlemen, we will now take a short break to give a thank you to our contestants for your amazing performances. Now we'll be interviewing our 4 top finishers. First up, it's our champions, the Traveler. We can all see that Aguara is still a young slip of a Tepetlosaur, and yet the fiercest of enemies couldn't stand in his way. So tell us, I see. It sounds like behind, I'm sure we're all looking forward to even more spectacular performances. Next, we have our runner-up, Celino. Let me start by asking, what's next? No, Hemus doesn't belong with me.
I'm hoping that soon. And of course, since he's so friendly towards humans, I do hope any adventurers who run into Hemus in the future. Sounds like Hemus is a real freedom lover. If we have any adventurers, moving on now, we have some more familiar faces from the semi. This first question is for Linnea. During your match against Celino, you jumped in to stop your own partner. I'd be lying if I said I didn't regret it even, but who wouldn't? All we can do is live our... And overall, I had a... Inspiring words from Linnea. Now it's time for our final interviewee. Please welcome Viliana from Snezhnograd. Anything you'd like to share with the crowd? Well, I've been really loving Notcry. There's so much to see and do. I'm planning to stick around for a while, so if you see me around, come and say hey. Great. Enjoy your stay, Viliana. Well, folks, we thank you to everyone who took part in the Spirit Envoy Championship. We hope to see you next time. Linnea, I gotta get going. I'll make sure to tell Mom. Without me around, your prophetic abilities will be slow to develop. But you should know that since you've been to the tundra and you... I'm sure you already know how I'm going to... I know. Well, write me whenever you want to see me. I'll be there, and when you're ready, come visit. Thanks, Celino. Câu chuyện này cô chị còn tỏa sáng nữa của em. Ô đẹp quá, đi bất giờ. Người đẹp đi bất giờ. Đâu? Chuyện tương đối ngắn. Ồ, chuyện còn nhiều lắm. Chuyện còn nhiều lắm. Ok, vậy thôi nhá, kết thúc hôm nay đây nhá. Hôm nay chơi nhiệm vụ chính thức của Linnea, nói chung là nhiệm vụ cũng được. Có cảm xúc, có cao trào, mà nhân vật ấn tượng nhất vẫn là có chị Silano nhá. Ok, kết thúc đấy nhá. Thì hẹn các bạn trong các